Chào mừng các bạn đã quay trở lại với quy trình bán hàng Galaxy. Bây giờ chúng ta sẽ đến với bước thứ hai, am hiểu nhu cầu khách hàng. Bước này sẽ giúp các bạn tìm hiểu và nắm được nhu cầu khách hàng. Đây là bước then chốt để các bạn có thể đưa ra lựa chọn phù hợp cho khách hàng. Có một thực tế là ở mỗi phân khúc giá thì chúng ta chỉ có 1 đến 2 sản phẩm. Vậy câu hỏi đặt ra là tại sao chúng ta cần tìm hiểu nhu cầu của khách hàng nếu như đã biết được mức giá mong muốn của họ? Chẳng phải chúng ta chỉ cần tư vấn sản phẩm đúng với mức giá mong muốn là được hay sao? Hãy thử tưởng tượng nếu bạn biết rằng khách hàng muốn mua một sản phẩm ở tầm giá từ 7 đến 8 triệu. Ở tầm giá này thì chỉ có sản phẩm Galaxy A51 để bạn tư vấn với khách hàng. Dĩ nhiên, ngay lập tức bạn sẽ chọn A51 để giới thiệu. Thế nhưng, chính vì bạn bỏ qua bước tìm hiểu nhu cầu nên bạn sẽ không biết khách hàng muốn gì từ sản phẩm họ định mua. Trong khi đó, một sản phẩm có vô vàn tính năng hữu ích, bạn sẽ giới thiệu với họ tính năng nào đây? Mình chắc chắn rằng sẽ chẳng ai đủ kiên nhẫn đứng nghe bạn thao thao bất tuyệt với những tính năng mà họ chẳng bao giờ sử dụng tới đâu. Vậy nên hãy nhớ rằng, luôn tìm hiểu và nắm rõ nhu cầu của khách hàng trước khi đưa ra một sản phẩm cụ thể để giới thiệu với họ nhé. Khách hàng giống như một tảng băng trôi vậy. Những gì bạn dễ dàng phán đoán và tìm hiểu được giống như phần nổi của tảng băng. Những nhu cầu này không đủ để bạn thực sự biết được khách hàng cần những gì. Với một tảng băng trôi thì phần chìm chiếm tới 80%. Những nhu cầu thực sự của khách hàng giống như phần chìm này. Họ không dễ chia sẻ và bạn cũng không dễ dàng thấy được. Vậy nên, để có thể biết được chính xác nhu cầu của khách hàng, bạn không có cách nào khác là trò chuyện và đặt thật nhiều câu hỏi để tìm hiểu một cách cặn kẽ. Vậy trong bước am hiểu nhu cầu khách hàng này, mục tiêu của chúng ta cần tìm hiểu được những gì? Ở mức tối thiểu nhất, bạn cần tìm hiểu được những điều sau nếu muốn đưa ra lựa chọn chính xác cho khách hàng. Đầu tiên là đối tượng sử dụng. Đối tượng mua hàng đôi khi chưa hẳn đã là đối tượng sử dụng. Lấy ví dụ với sản phẩm sữa em bé, đối tượng mua hàng và đối tượng sử dụng luôn khác nhau. Khách hàng có thể mua máy cho nhiều người khác chứ không chỉ mua cho chính họ. Thứ hai là ngân sách khách hàng dự định chi cho sản phẩm. Yếu tố này nghe có vẻ đơn giản nhưng thực ra lại rất khó tìm hiểu. Giá không quan trọng là hợp với anh. Bạn thấy câu trả lời này có quen thuộc không? Theo nghiên cứu thì một phần lớn khách hàng khi được hỏi về mức giá sẽ trả lời như vậy. Bạn cần phải tìm hiểu được mức giá thực sự khách hàng có thể chi tối đa cho sản phẩm định mua. Thứ ba là mục đích sử dụng. Mỗi khách hàng có mục đích sử dụng sản phẩm riêng là những việc mà họ thường hay sử dụng đến sản phẩm nhất. Có người sẽ dùng nhiều cho công việc, người dùng nhiều cho giải trí hay mục đích cụ thể như chụp ảnh con hoặc cháu. Cuối cùng và cũng cực kỳ quan trọng đó là ý kiến về sản phẩm họ đang sử dụng. Thông qua ý kiến đánh giá khen chê về sản phẩm đang sử dụng, bạn sẽ có được rất nhiều thông tin về thói quen sử dụng, những điều họ thích hay không thích trên sản phẩm mới. Đó là 4 điều tối thiểu nhất bạn cần tìm hiểu được trước khi kết thúc bước am hiểu nhu cầu. Nếu có thể, bạn hãy trò chuyện nhiều hơn để hiểu rõ khách hàng hơn nhé. Vậy để tìm hiểu khách hàng, chúng ta cần phải làm gì? Dĩ nhiên là chúng ta sẽ phải hỏi khách hàng rồi. Tuy nhiên, để có được bầu không khí tích cực và đạt hiệu quả cao khi tìm hiểu, chúng ta cần nắm được cách sử dụng đúng các câu hỏi. Đầu tiên, chúng ta có 2 dạng câu hỏi thường thấy là câu hỏi đóng và câu hỏi mở. Câu hỏi đóng là những câu hỏi mang tính lựa chọn, xác nhận như đúng hoặc sai, có hoặc không. Câu hỏi mở là những câu hỏi khuyến khích khách hàng chia sẻ chi tiết. Theo bạn, khi tìm hiểu chúng ta nên sử dụng dạng câu hỏi nào? Hãy thử ví dụ sau đây nhé. Bạn hãy thử tìm xem thần tượng của mình là ai. Luật chơi là bạn chỉ được sử dụng câu hỏi đóng và mình cũng sẽ chỉ trả lời bằng cách xác nhận các câu hỏi của bạn. Bạn sẽ đặt câu hỏi gì? Rất có thể bạn sẽ phải sử dụng tới rất nhiều câu hỏi và vẫn khá là vất vả để tìm ra đáp án. Thậm chí nếu không may mắn đoán đúng, bạn sẽ không thể tìm ra được đáp án dù đặt cả trăm câu hỏi. Trong khi đó, nếu sử dụng câu hỏi mở, bạn sẽ chỉ cần đặt một câu hỏi cực kỳ đơn giản. Thần tượng của bạn là ai? Quá dễ dàng phải không? Qua ví dụ vừa rồi, chắc bạn cũng đã nhận ra bước am hiểu nhu cầu này, chúng ta sẽ chủ yếu sử dụng câu hỏi mở phải không nào? Câu hỏi mở sẽ giúp cho bầu không khí trở nên tích cực, giống như một cuộc trò chuyện. Hơn nữa, bạn sẽ khai thác được rất nhiều thông tin dù không đặt nhiều câu hỏi. Câu hỏi đóng chúng ta thường chỉ sử dụng khi xác nhận thông tin hay cần thông tin cụ thể và rõ ràng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với một kỹ thuật đặt câu hỏi rất hiệu quả, đó là chuỗi câu hỏi FOC. Đây là một chuỗi các câu hỏi có liên kết với nhau, qua đó giúp các bạn có thể tìm hiểu nhu cầu khách hàng nhanh chóng và chính xác hơn. FOC là viết tắt của Fact, sự kiện, Opinion, quan điểm và Change, thay đổi. Câu hỏi sự kiện là câu hỏi nhằm tìm ra hoàn cảnh và tình trạng hiện tại của khách hàng. Câu hỏi quan điểm là câu hỏi nhằm biết được ý kiến, đánh giá của khách hàng về hoàn cảnh, tình trạng hiện tại của họ. Cuối cùng, câu hỏi thay đổi giúp biết được khách hàng có mong muốn thay đổi hoàn cảnh, tình trạng hiện tại của họ hay không. Chúng ta cùng xem qua 3 ví dụ với 3 dạng câu hỏi nhé. Hãy nhớ rằng những câu hỏi này luôn liên kết với nhau. Đầu tiên, hỏi để biết khách hàng đang sử dụng sản phẩm nào. Tiếp đến, hỏi để biết họ cảm thấy như thế nào về sản phẩm đang sử dụng, thích thú hay cảm thấy không hài lòng ở điểm nào. Cuối cùng,
Dựa vào đánh giá của họ về sản phẩm đang sử dụng, đưa ra điểm vượt trội với tính năng họ thích hay những yếu tố khắc phục được nhược điểm họ không thích và xem họ có muốn thay đổi hay không. Một số lưu ý khác trong bước am hiểu nhu cầu. Bạn cần chuẩn bị trước câu hỏi thường dùng để luôn đặt câu hỏi đơn giản và dễ hiểu. Đừng hỏi dồn dập hoặc quá cặn kẽ, hãy khéo léo, nếu không khách hàng sẽ có cảm giác như đang trong một cuộc thẩm vấn. Hãy dùng kinh nghiệm của bạn để tránh hỏi các vấn đề nhạy cảm và riêng tư. Ví dụ như một đôi vợ chồng với người chồng rất già và người vợ trẻ thì bạn đừng cố hỏi họ những vấn đề liên quan đến gia đình, con cái, có thể sẽ ẩn chứa những vấn đề nhạy cảm. Cuối cùng, khi bạn sử dụng các câu hỏi mở rất dễ rơi vào tình trạng lan man, đi lạc đề. Bạn cần tỉnh táo để giữ cuộc trò chuyện xoay quanh nhu cầu của khách hàng về sản phẩm. Như vậy, chúng ta đã nắm được tầm quan trọng, mục đích và các kỹ thuật để tìm hiểu khách hàng trong bước am hiểu nhu cầu. Đây là bước then chốt cho việc lựa chọn sản phẩm tư vấn. Chỉ làm tốt bước này mới giúp bạn thực sự nắm được nhu cầu của khách hàng và đưa ra lựa chọn chính xác cho họ.